Bài ở đây ai biết bài Tớ Thích Cậu ạ? Thế bây giờ nếu mà Stand By Star mời ra đây Hansara thì mọi người có sẵn sàng hát cùng Hansara ca khúc Tớ Thích Cậu không ạ? Ok, và ngay sau đây sẽ là Hansara. Sao diễn ba như thế này sao hơi hương mộng có thể quẩy cùng với ra đúng không ạ? Sau đây là bài Tớ Thích Cậu remix của nhạc sĩ Huỳnh Thị Năng. Hey! Ta cùng nhau cùng lớn lên trong vườn, đi học đã cùng đi chung một đường. Giờ cười thét từng ngày chẳng biết từ bao giờ ta đã vấn vương. Nụ cười đó, hey! Và ánh mắt đó làm ta thấy khó chịu lắm đi. Nhưng cớ sao ta vẫn cứ thích ngắm hoài. Nhớ lúc khi cả hai còn bé, ta đã thấy cô rất mạnh mẽ. Rồi không biết khi nào lại mong cho chung lối về. Thật ngại ghê, hey! Sao lại như thế? Giờ chẳng biết làm sao để nói ra đây. Sao còn tôi trôi lắm thay. Quẩy cùng với ra đâu không ạ? À? Hey!